Xin chào các bạn. Rolls-Royce được biết đến là dòng xe siêu sang chỉ dành riêng cho các phú nhị đại, nổi tiếng khi hãng xe không phải chờ khách mà toàn là khách chờ xe. Bạn có biết siêu xe nào đắt nhất hiện nay không? Không ai khác đó là Rolls-Royce Bourchier, được hoàn thành thủ công và bán với giá lên tới 28 triệu đô, tương đương hơn 600 tỷ đồng. Nhưng nếu muốn gắn bảng số Việt Nam thì đại gia Việt phải chi tới 3.000 tỷ đồng để sở hữu, một con số thật sự điên rồ để sở hữu một chiếc xe. Tính đến thời điểm hiện tại, Việt Nam có khoảng 100 chiếc Rolls-Royce hạng sang. Tuy nhiên vì nhiều yếu tố tâm linh nào đó mà bạn có biết những đại gia từng sở hữu dòng xe này đều phải vướng vào vòng lao lý không? Như đại gia Trịnh Văn Quyết từng sở hữu Rolls-Royce Phantom Lửa Thiên với giá hơn 50 tỷ đồng, hiện tại đang bị khởi tố. Bầu Kiên với Rolls-Royce Phantom Rồng bị bắt vì tội lừa đảo. Mới nhất có lẽ là CEO Đại Nam Nguyễn Phương Hằng bị tạm giam cũng sở hữu một chiếc Rolls-Royce. Vậy chuyện gì đã xảy ra với những chiếc xe đó? Hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá về 7 điều ly kỳ thú vị về hãng xe siêu sang Rolls-Royce nhé. Sự ra đời Rolls-Royce. Ngày 4 tháng 5 năm 1904, tại khách sạn Midland ở Manchester, cuộc gặp gỡ định mệnh giữa Henry Rolls và Charlie Rolls đã bắt đầu nên hành trình của hãng xe siêu sang ngày nay. Lúc bấy giờ, Henry Rolls là một thợ kỹ thuật cơ khí và điện tử, người đã tự sáng chế ra chiếc xe và đặt tên cho nó là Rolls 10. Trong khi đó, Charlie Rolls lại là chủ của một cửa hàng kinh doanh xe. Ông đã rất hào hứng khi thấy sản phẩm tự chế của Henry và quyết định bắt tay hợp tác để tạo nên một thương hiệu xe mới. Năm 1906, công ty Rolls-Royce Limited được chính thức ra đời và nhanh chóng bắt tay vào sản xuất những chiếc xe đầu tiên. Với động cơ mạnh mẽ cùng thiết kế sang trọng, chiếc Rolls-Royce Silver Ghost đầu tiên của hãng xe được ca ngợi là chiếc xe tốt nhất thời đó. Và giá cả của chúng cũng cao gấp nhiều lần so với thu nhập bình quân của người dân. Nhờ thị trường Anh lúc ấy không ảnh hưởng nhiều đến giới nhà giàu trong cuộc đại suy thoái, mà hãng xe đã duy trì được vị thế của mình trong suốt những năm 1930. Thậm chí, Rolls-Royce còn mua lại đối thủ cạnh tranh Bentley, người đang gặp tình trạng khó khăn về tài chính. Năm 1998, do không vượt lại được ngành công nghiệp ô tô, Rolls-Royce đã được bán lại cho Volkswagen, một công ty sản xuất ô tô đa quốc gia của Đức, có trụ sở tại Wolfsburg. Bên cạnh đó thì logo và thương hiệu của Rolls-Royce lại được cấp phép sử dụng cho BMW với mức giá là 40 triệu bảng Anh. Năm 2002, nhà máy sản xuất của hãng xe được thành lập với tên gọi Rolls-Royce Motor Car, được nắm quyền bởi BMW. Cũng từ đó, Rolls-Royce đã vượt lại được vị thế lớn mạnh của mình trong giới chơi xe. Đến nay, Rolls-Royce luôn là thương hiệu dẫn đầu ngành ô tô siêu sang trên thế giới. Có một điều thú vị đó là ngày xưa, không phải ai muốn mua xe của hãng này đều được. Bởi nhà máy Rolls-Royce không sản xuất thân xe trước Thế chiến thứ hai, nên chúng được sản xuất bởi các cửa hàng thân xe theo yêu cầu của khách hàng. Bên cạnh đó là mục tiêu nhắm đến những người có địa vị cao, nên hãng xe ngày đó chỉ bán theo những danh sách quý tộc được lập sẵn. Có lẽ vì vậy mà ngay cả công tử Bạc Liêu, người sở hữu nhiều mẫu siêu xe, máy bay ngày xưa vẫn không thể mua được. Bí ẩn biểu tượng Rolls-Royce. Khi nhắc đến các chiếc xe nhà Rolls-Royce, bên cạnh chiếc logo 2 chữ R mạnh mẽ, dòng xe siêu sang này còn được chú ý bởi biểu tượng Spirit of Ecstasy ở mui xe. Nó còn được hay gọi ở Mỹ là Silver Lady hay Flying Lady. Đây là mẫu thiết kế của Charlie Robinson Sykes vào năm 1911. Được lấy hình mẫu từ Eleanor Velasco Thornton, người tình bí mật của vị bá tước John Scott Montague. Lúc ban đầu, nó được điêu khắc như một phụ nữ trong bộ áo choàng bay bổng, tay đặt lên môi, do đó mà nó có tên khác là The Whisper, người thì thầm. Sau này, nó nhanh chóng trở thành biểu tượng của hãng xe. Qua năm tháng, nó đã được cải tiến lại, nhìn trang nghiêm và duyên dáng hơn như ngày nay. Với thiết kế như một linh vật, biểu tượng có thể làm bằng bạc, vàng hay thậm chí là nạm đá quý, kim cương tùy chủ xe. Mặc dù hãng xe không bán rời, nhưng ước tính trung bình một biểu tượng Spirit of Ecstasy sẽ có giá khoảng 200.000 đô, tương đương 4,6 tỷ đồng. Công ty Gaspar Exotics có trụ sở tại Los Angeles đã tạo ra một chiếc Spirit of Ecstasy với 40 carat kim cương tuyệt đẹp, có giá lên đến 350.000 đô, tương đương hơn 8 tỷ đồng. Logo Rolls-Royce còn được trang bị công nghệ để đóng mở. Vậy nên đừng dại bạn ngồi trước đầu Rolls-Royce tạo kiểu nhé. Và đây là một món phụ kiện đắt giá và luôn nằm hớ hênh ở trước mũi xe. Biểu tượng của Rolls-Royce còn có cơ chế tự bảo vệ mình trước bẻ logo tạch. Khi có lực tác động, cơ chế bên trong sẽ thục giấu biểu tượng đi. Thậm chí là chủ xe còn cài cắm thêm vài thiết bị thế này nữa. Có lẽ vì điều này mà nhiều tay trộm đã phải thăm lặng đi về. Để chống chế cho sự quê của mình, tay trộm nào đó tại Việt Nam đã chuyển sang lấy trộm logo trên bánh của chiếc xe. Cú bẻ lái này khá là khét đấy.
Bên trong nhà máy Rolls-Royce. Một trong những lý do khiến cho Rolls-Royce trở nên đắt giá là bởi hãng xe này chỉ có duy nhất một trụ sở lắp ráp, được đặt tại Goodwood, phía tây Sussex, miền đông nam nước Anh. Thông thường thì chỉ có những vị khách đặc biệt mới có thể tham quan nơi này. Bên trong nhà máy là nơi làm việc của hàng ngàn nhân viên đang làm việc. Sản phẩm của Rolls-Royce đều được chính những nhân viên kỳ cựu này lắp ráp. Những chiếc xe hầu hết được thực hiện tỉ mỉ bằng tay, bao gồm cả những chi tiết nhỏ nhất như sơn xe, mây bọc da ghế. Tại xưởng bọc nội thất, nhà máy có đủ các loại da và chất liệu bọc khác nhau để có thể chiều theo mọi ý của khách hàng. Họ sẽ chịu trách nhiệm chế tạo các chi tiết bên trong xe, bao gồm ghế, đệm bảo vệ đầu gối và ốp cửa. Họ chỉ có vài hệ thống máy móc để có thể hỗ trợ may ghế di chuyển động cơ. Do đó mà để có một chiếc Rolls-Royce hoàn chỉnh ra lò, nó sẽ mất ít nhất từ 8 đến 12 tháng. Vì mỗi chiếc Rolls-Royce đều có những đặc điểm riêng do chủ xe đề xuất, nên các chiếc xe trong xưởng đều luôn có những mảnh giấy dán trên thân xe. Rolls-Royce cung cấp cho khách hàng rất nhiều sự lựa chọn để cá nhân hóa chiếc xe. Đối với những chi tiết không sẵn có, Rolls-Royce vẫn có khả năng tạo ra, bởi họ có một đội ngũ chuyên gia lành nghề. Để phục vụ khách hàng, bạn có biết Rolls-Royce đã lập nên một bảng hơn 44.000 mã màu khác nhau, nhiều hơn cả số màu son mà bạn biết luôn đấy. Sau khi hoàn thành các công đoạn, những chiếc xe sẽ được đưa đi kiểm tra tổng quát, đảm bảo những yếu tố về an toàn, động cơ mà một chiếc xe sang cần phải có. Đại gia Việt chạy Rolls-Royce. Không chỉ thế giới, mà tại Việt Nam cũng có rất nhiều vị đại gia chi tiền tỷ đến sở hữu những chiếc Rolls-Royce hạng sang. Tuy nhiên, điều kỳ lạ là chủ nhân của những chiếc xe này luôn gặp vận đen. Khi không vướng vào vòng lao lý phải ngồi tù, thì cũng bị triệu tập trước vành móng ngựa. Gần đây nhất có lẽ là vụ rúng động thị trường chứng khoán của vị chủ tịch FLC, Trịnh Văn Quyết. Ông là người sở hữu chiếc Rolls-Royce Phantom Lửa Thiên, chiếc xe đầu tiên trong bộ sưu tập chống đồng Đông Sơn, được hãng xe thiết kế riêng theo đơn đặt hàng. Một chủ xe Rolls-Royce khác cũng gặp vận đen, chính là nữ CEO Nguyễn Phương Hằng. Những ồn ào xung quanh những livestream trên mạng đã khiến bà bị phía công an khởi tố. Ngoài ra, còn nhiều cái tên cộm cán khác như Bầu Kiên, đại gia điếu cày Lê Thanh Thản, Khải Siêu. Mặt khác, chắc hẳn các bạn đều biết đến vụ kiện tụng của vợ chồng vua cà phê, Đặng Lê Nguyên Vũ. Vụ kiện kéo dài nhiều năm và hao tốn không ít giấy mực của cánh nhà báo. Và điều đặc biệt là người đàn ông này cũng sở hữu cho mình một chiếc Rolls-Royce Phantom Series 1. Có xe sang mà vướng phải vòng lao lý thì mình xin thôi các bạn à. Chi phí sửa xe. Nếu ra đường mà trước mặt bạn là một chiếc Rolls-Royce thì chân thành khuyên bạn nên đứng xa xa một chút. Chứ cao hứng mà hôn nhẹ vào em nó thì có khi bán cả gia tài nhà bạn cũng chưa đủ để trả tiền sửa chữa đấy. Ví dụ như khi bạn quẹt nhẹ và làm xước sơn, để màu sơn đồng bộ, hãng xe sẽ phải thay cả vỏ xe nơi bị xước. Và chi phí để sơn lại toàn bộ một chiếc xe phải lên đến gần nửa tỷ đồng. Số tiền đó đủ để bạn mua một xế hộp bình dân rồi đấy. Bên cạnh đó là một con xe hạng sang, chi phí để bảo dưỡng cho dòng xe này cũng không hề rẻ. Như khi đi xe được 5.000 cây phải thay lốp, chạy được 20.000 cây thì thay vành xe, nhưng chi phí lúc nào cũng ở mức ngàn đô. Ví dụ như chi phí thay 4 bộ vành cho xe có thể lên đến 200.000 đô, tương đương 4,6 tỷ đồng. Đúng là xe cho giới siêu giàu có khác các bạn nhỉ. Những chiếc Rolls-Royce độc nhất. Nếu bạn để ý những chiếc Rolls-Royce, bạn sẽ thấy mỗi chiếc xe có một đặc điểm và cái tên riêng, không chiếc nào giống chiếc nào. Để có được đánh giá là một dân chơi Rolls-Royce chính hiệu, họ sẽ thường biến hóa chiếc xe sang theo cá tính riêng của họ. Theo thống kê của Rolls-Royce, có đến 95% khách hàng của họ lựa chọn hình thức cá tính hóa chiếc xe, thay vì mua một phiên bản tiêu chuẩn. Với sức mạnh của ý tưởng, rất nhiều chiếc xe được M5 lại dàn áo mới sặc sỡ, dàn nội thất xịn xò. Một người họa sĩ đã tô lại dàn áo cho chiếc xe những gam màu rất nổi bật. Chiếc này mà ra đường thì nổi bần bật luôn ấy chứ. Justin Bieber, nam ca sĩ người Canada cũng sở hữu một chiếc Rolls-Royce có vẻ ngoài độc đáo. Đây là thành quả của hãng đồ nổi tiếng Westcott Custom. Với phần bánh xe được che kín với phần thân bên ngoài, chiếc xe không khác nào đang lướt như bay trên đường. Trong sự kiện Concours de Eleganza Villa DST 2021, hãng xe siêu sang đã gây ấn tượng mạnh khi giới thiệu mẫu Bobtail với mức giá 28 triệu đô, khoảng 637 tỷ đồng. Mẫu xe đã vượt mạnh nhiều hãng xe khác, trở thành mẫu xe thương mại đắt nhất thế giới. Được biết, thân xe đã được thiết kế theo hơi hướng hiện đại, lắp thêm đèn cho nhiều điểm nhấn. Đặc biệt là phần đuôi được thiết kế như một du thuyền, khiến mọi người nhìn tổng quan như thể một con tàu trên mặt nước vậy. Độc nhất có lẽ là mẫu Rolls-Royce Vision Next 100, được ra mắt vào dịp kỷ niệm 100 năm ngày thành lập của BMW. Đây là mẫu xe điện tự lái, không hề có vô lăng bên trong.
Bên ngoài thì đậm chất khoa học viễn tưởng tương lai. Hiện tại chiếc Vision Next 100 này chỉ được trưng bày tại các triển lãm. Không biết nếu nó thật sự có thể xuống phố thì giá của nó sẽ cao thế nào. Sản phẩm khác Rolls-Royce. Không chỉ sản xuất các loại xe sử dụng nguyên liệu xăng dầu như trước, bắt kịp xu hướng, Rolls-Royce đã hé lộ cho các tín đồ về mẫu xe điện đầu tiên của hãng xe. Hiện tại dòng xe này vẫn đang trong quá trình thử nghiệm và sẽ chính thức bàn giao chiếc xe đầu tiên vào năm 2023. Bên cạnh các dòng xe chạy trên phố, Rolls-Royce còn sản xuất thêm các chiếc xe tải khổng lồ. Đây là những phương tiện rất quen thuộc trong các khu khai thác đá. Mặt khác, chinh phục mặt đất là chưa đủ, Rolls-Royce còn muốn thống lĩnh bầu trời khi sản xuất đến cả những chiếc máy bay. Đây là mẫu máy bay bằng điện, có thể đạt đến vận tốc 483 km/h, dự kiến sẽ là chiếc máy bay điện nhanh nhất thế giới. Đó là chưa kể hãng xe này còn sản xuất động cơ máy bay, cung cấp cho hai nhà chế tạo máy bay lớn nhất thế giới là Boeing và Airbus. Một hãng xe siêu sang và những bí ẩn xung quanh nó đã được giải đáp. Bạn có ấn tượng gì về hãng xe này? Chia sẻ cho mọi người biết dưới phần bình luận nhé. Like và subscribe kênh để đón xem nhiều video hấp dẫn khác. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại!